Nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn ảo ảnh, như lộ diệt như điện, ứng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 119. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Tâm của cõi địa ngục là sân hận. Thấy cái này cũng chướng mắt, thấy cái kia cũng không vừa ý, suốt ngày cứ nổi giận. Thế là đã gần gũi làm hàng xóm với cõi địa ngục rồi. Ngu si biến thành súc sanh. Ngu si là tà chánh, phân không rõ ràng, thật giả phân không rõ ràng, thiện ác phân không rõ ràng, chính là ngu si. Học Phật Pháp cũng không có hiểu rõ ràng. Cái quả báo đó là súc sanh. Cho nên bạn tu phước báo là nhất định có. Tương lai đến cõi nào để hưởng thụ, tự mình suy nghĩ thật kỹ xem, có lẽ sẽ biết, không cần phải hỏi người khác. Vì thế nên lìa tất cả tướng, rộng hành lục độ, lợi ích tất cả chúng sanh. Người giác ngộ chân chánh, cuộc sống cả đời của họ nhất định là sống như vậy. Họ sống rất mãn nguyện, là lợi ích tất cả chúng sanh. Rộng hành lục độ, họ nhất định là tùy duyên chứ không phan duyên. Phan duyên, tâm liền có trụ ngay. Tâm của tùy duyên là tâm vô trụ. Phan duyên là trong tâm tôi nghĩ tôi phải làm như thế nào, làm như thế nào. Thế thì trong tâm bạn đã có tưởng rồi. Các vị nhất định phải nhớ kỹ. Ta nghĩ phải làm như thế nào, làm như thế nào, đó là tu phước. Tu phước báo hữu lậu. Bồ Tát hạnh chân chánh, họ hoàn toàn không dĩ tưởng. Cơ hội đến thì làm, không thể không làm. Không làm là có lỗi với chúng sanh. Không có cái cơ duyên thì quyết định không làm, sẽ không nghĩ cách tìm việc để làm. Không có cái đạo lý này. Các bạn ở nơi này mời tôi giảng kinh thì tôi đến giảng. Bạn không mời tôi tuyệt đối sẽ không đến. Tôi sẽ không nói với bạn. Các bạn hãy mời tôi đến giảng. Tôi không bao giờ nói như vậy. Thế liền trong tâm đã trụ tướng. Cái này thì không được phép. Tu hành chân chánh, dùng công chân chánh thì phải lìa tất cả tướng. Nhưng mà ở trong Phật Pháp không có pháp cố định. Cái gì phải nhớ kỹ những lời tôi nói. Bạn nên hiểu ý của tôi. Các bạn người mới học giảng kinh phải tìm người mời. Vì sao vậy? Tôi còn chưa biết giảng, tôi cần luyện tập, cho nên phải đi tìm người khắp nơi. Mọi người các bạn đến mời tôi, cho tôi cơ hội giảng nhiều một chút. Đó là học giảng kinh, cần tìm cơ hội. Cái này là điều nên làm. Đây là tình hình của thời kỳ quá độ. Bản thân thật sự dụng công rồi, thế thì không được phép tùy duyên không phan duyên. Duyên phận nói thật ra có lẽ chỉ có pháp duyên của giảng kinh mới được phép tìm người, được phép cậy nhờ nhiều vào người, cho bạn một chút cơ hội. Những duyên khác đều không tốt, đều không phải thiện duyên, đều không tốt. Nhất định không được phan duyên. In ấn kinh, sự việc này là việc tốt.
Nếu như nói chúng ta in kinh tiến hành rồi, mọi người mới quyên góp tiền, đây là tâm có chỗ trụ, không tốt. Cần phải làm như thế nào vậy? Có thể nói với mọi người, có một bộ kinh sách rất hay, rất có lợi ích đối với chúng sanh, tiết lộ tin tức cho bạn. Bản thân bạn chịu phát tâm, bạn đem đi in. Bạn không chịu phát tâm thì thôi vậy. Như vậy thì đúng. Cái này chính là phương pháp tùy duyên. Chúng tôi có thể đem cái cơ hội này nói cho bạn biết. Có một cái cơ hội như vậy, bạn có muốn làm hay không là việc của bạn. Tôi không khuyên bạn làm, tôi cũng không lôi kéo bạn đến làm. Tâm tôi thanh tịnh, tâm bạn cũng thanh tịnh. Trong tâm bạn cũng không có cảm giác bị ép buộc, bị áp bức. Ai da, Pháp Sư tìm đến tôi không bỏ tiền ra thật ngại quá. Bạn cũng khó chịu. Cái đó là không tốt rồi. Chỉ có thể đem tin tức. Tin tức không nói cho bạn biết là có lỗi với bạn. Có cơ hội nhất định phải nói cho bạn biết. Thế bạn có nắm lấy cơ hội này hay không? Đó là việc của bạn, không liên quan gì đến tôi. Chúng ta phải làm như vậy. Ở trong cuộc sống của bạn, tâm liền rất thanh tịnh ngay, liền rất tự tại, không có một mảy may áp lực. Cho nên đây là lìa tất cả tướng. Trong tâm sạch sẽ, phải lìa tướng. Phật thuyết nhị tự, diệt hữu thâm ý. Ở chỗ này không có nói Như Lai nói. Ngài nói, Phật nói. Trong Kinh Kim Cang, ở trong những từ này hàm nghĩa rất sâu. Như Lai nói khác với Phật nói, ý nghĩa không như nhau. Phật thuyết hoàn toàn là dựa vào tình hình cụ thể mà nói. Nếu như từ Như Lai thuyết, đó là nói từ tâm tánh, từ trên lý. Phật thuyết là nói từ trên sự, cũng chính là nói từ trong đời sống thường ngày. Phật là người từng trải. Lời Ngài nói ra là từ kinh nghiệm, không phải giống như lý tưởng. Cho nên đây không phải nói từ trên lý, mà nói từ trên sự. Phật là người từng trải. Vậy chúng ta làm thế nào ở trong cuộc sống này sống thật hạnh phúc, sống thật vui vẻ, sống thật tự tại? Phật là người từng trải. Làm thế nào có thể đạt đến cái mục tiêu này vậy? Không nên trụ liền đạt đến ngay. Ở trong tất cả Pháp thảy đều không trụ. Trưởng lão vấn ý, tại đắc nhất an trụ kỳ tâm chi phương giả. Cái này phải quay trở lại xem phần mở đầu của bổn kinh. Lời tôn giả Tu Bồ Đề thịnh giáo với Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngài đã hỏi hai vấn đề. Dân hà ưng trụ, dân hà hàng phục kỳ tâm. Cái ý này chính là nói tâm của chúng ta cần phải an trụ vào chỗ nào. Vọng niệm của chúng ta cần phải làm thế nào để hàng phục được nó. Tôn giả ở phần mở đầu kinh đã hỏi hai cái vấn đề này. Và Thế Tôn giảng bộ kinh Kim Cang này cũng chính là trả lời cho hai vấn đề này. Cho nên trưởng lão là tôn giả Tu Bồ Đề. Ý Ngài hỏi ở phía trước là hy vọng có được một cái phương pháp an tâm. Nhi nhất thiết vô trụ, chánh thị an tâm, chi diệu phương cố. Tâm phải làm sao mới an vậy? Tất cả đều không trụ, tâm liền an ngay. Nếu như bản thân bạn cảm thấy tâm bất an, tâm bất an, cuộc sống rất đau khổ. Cho nên thân tâm bất an,
vô cùng đau khổ. Học Kinh Kim Cang rồi thì cái vấn đề này có thể giải quyết. Cách an như thế nào vậy? Bạn thử nghĩ, những sự việc nào khiến bạn bất an, bạn liền đem việc đó buông xả, tâm bạn chẳng phải đã an rồi sao? Bạn nhất định dứt khoát không được nói chúng tôi phải đem cái sự việc này giải quyết thì tâm tôi mới an. Cái sự việc này giải quyết thì sự việc kế tiếp lại xuất hiện rồi. Những sự việc này là liên quan, giống như xích bằng sắt vậy. Cái này khóa, cái kia không bao giờ dứt. Bạn cho rằng bạn giải quyết cái sự việc này thì bạn mới an tâm, thì cái sự việc kế tiếp đó lập tức liền xuất hiện rồi. Vĩnh viễn bạn không thể an tâm được. Cho nên Phật là người từng trải, Phật có kinh nghiệm vậy, chúng ta buông xả liền an ngay. Không cần giải quyết. Giải quyết rất đau khổ, thôi không giải quyết liền vô sự rồi. Bạn xem, tâm này liền an ngay. Cái phương pháp này quả là vô cùng kỳ diệu. Tất cả vô trụ chính là phương pháp kỳ diệu của an tâm. Tâm của bạn hồi phục về thanh tịnh. Tâm thanh tịnh là chân tâm. Chân tâm hiện tiền rồi, vọng tâm buông xả rồi. Tất cả không trụ, tức là lìa tất cả tướng. Lìa tất cả tướng chính là buông xả tất cả. Không buông xả làm sao được chứ? Không buông xả, tâm bạn có lo buộc, tâm có lo nghĩ, tâm có vọng tưởng, thì cái cuộc sống này khó sống rồi. Cho nên phải buông xả, phải lìa tất cả tướng. Ly nhất thiết tướng, tức thị bất vi cảnh chuyển. Cảnh giới bên ngoài không có quan hệ gì với ta. Thế Pháp Phật Pháp không có quan hệ gì với ta. Vậy mới thật sự buông xả triệt để. Tắc kỳ tâm an trụ, nhi bất động hỷ. Cái tâm an bất động này ở trong kinh điển Viên Giáo nói Bồ Tát Bát Địa. Đến khi đó cái tâm này thật sự bất động. Đến khi đó không bị cảnh chuyển, bất động, là Bát Địa rồi. Đây thật sự gọi là đốn siêu. Cho nên Kim Cang Bát Nhã là đại giáo viên đốn. Thật sự có thể khiến bạn đốn siêu. Đường trì tất nhất thiết vô trụ, nhi hậu đắc sở an trụ. Hôm nay chúng ta ở trong đoạn kinh này, nếu như thật sự có được một cái pháp an tâm, thì cả đời bạn thọ dụng vô cùng. Lần giảng kinh Kim Cang này, bạn không có đến uổng công. Bạn có được cái diệu pháp, bạn đời này có thể an tâm rồi. Cái này đúng là như nhặt được kho báu, có được phương pháp an tâm. Tất thủy chung vô trụ, di hậu pháp thân thường trụ. Cái xả này là buông xả. Buông xả nhất thời thì rất dễ. Hôm nay buông xả rồi, ngày mai lại xuất hiện rồi, lại muốn khởi lên. Đây là bệnh chung của phàm phu. Tuy nhiên ở trong thời gian rất ngắn có thể buông xả là đã vô cùng đáng quý rồi. Bạn có thể buông xả 1 giờ thì tâm của bạn 1 giờ là thanh tịnh, là tự tại. Đặc biệt là trong lúc niệm Phật, lúc chỉ tịnh, hoặc giả trong lúc đang tĩnh tọa. Thân tâm thế giới tất cả buông xả, khiến toàn bộ thân tâm bạn được thoải mái, vui vẻ. Tuy là thời gian ngắn nhưng rất có thọ dụng.
Nếu như có thể buông xả, có thể khiến thân tâm thoải mái mà không biết niệm Phật cầu sanh, đó quả thật là rất đáng tiếc. Tôi ở nước Mỹ đến thăm một số trung tâm tu thiền của Nhật Bản. Trung tâm như vậy, người Mỹ đến rất nhiều. Hiện nay cũng có người Mỹ xuất gia chủ trì trung tâm tu thiền như thế này. Trong chỗ của họ không có thuyết pháp, không có giảng kinh, chỉ có khai thị rất ngắn. Bước vào trong thiền đường là để tĩnh tọa. Pháp sư chỉ là bảo bạn không nên nghĩ gì, đem tất cả mọi ý niệm toàn bộ buông xuống. Ở nơi đó tĩnh tọa mấy giờ. Người nước ngoài cuộc sống đều rất căng thẳng, áp lực công việc, áp lực tinh thần đều rất nặng. Cho nên họ một tuần đến nơi đó ngồi đến vài ba tiếng đồng hồ, họ rất có thọ dụng. Vì thế họ rất thích đến. Họ không biết niệm Phật, cho nên chỉ có thể có được sự thanh tịnh an ổn trong thời gian rất ngắn, hồi phục tinh thần thể lực của mình. Điều này là nhất định có thể làm được. Đối với sức khỏe của thân tâm có sự giúp ích rất lớn. Nếu như biết niệm Phật thì lợi ích công đức đó là thù thắng vô song. Giống như những đạo lý và chân tướng sự thật này nhất định phải giảng thật rõ ràng, giảng thật minh bạch cho các đồng tu này. Họ mới có thể hoan hỷ đến tham học. Họ có thể đạt được thọ dụng chân thật. Thế thì từ ngắn ngủi ban đầu, dần dần đem thời gian kéo dài. Đây chính là tinh tấn. Nhất định phải có thể làm được thủy chung vô trụ. Thế thì thành công rồi. Thủy chung vô trụ không những là đắc định, nó thật sự chứng quả. Sau đó pháp thân thường trụ. Vậy thì dựa theo tiêu chuẩn của bổn kinh, thật sự có thể làm được thủy chung vô trụ, liền chứng quả vị Bồ Tát sơ trụ viên giáo, phá một phẩm vô minh, chứng một Phật pháp thân, là đến cái cảnh giới này rồi. Nếu như là người niệm Phật, họ liền chứng được lý nhất tâm bất loạn, giảng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc, sanh về thực báo trang nghiêm độ. Người có thể sanh về thực báo trang nghiêm độ, đương nhiên sanh tử tự tại, đến đi tự như. Ở trong phàm thánh đồng cư độ, người giảng sanh ba phẩm trở lên là sanh tử tự tại rồi. Thế giới Tây Phương Cực Lạc, muốn đi liền đi, muốn đến liền đến, không có một mảy may chướng ngại gì. Huống hồ là Bồ Tát thực báo độ. Thả tịnh pháp thân, diệt bất ưng trụ, cố viết bất trụ niết bàn, nãi nhập vô dư niết bàn giả.
Pháp thân là lý thể, không phải là sự tướng. Là lý thể thanh tịnh tịch diệt. Trụ niết bàn thì không thể phá vô minh, không thể thấy bổn tánh. Minh tâm kiến tánh, họ là không có rồi. Nếu như hai bên đều không trụ, họ trụ vào đâu vậy? Nhất chân pháp giới, vượt qua 10 pháp giới rồi. Trụ sanh tử là lục đạo, trụ niết bàn là pháp giới 4 thánh. Nói tóm lại, hai bên nếu bạn trụ vào một bên, bạn quyết định không thể ra khỏi 10 pháp giới. Người trụ sanh tử không thể ra khỏi lục đạo luân hồi. Người trụ niết bàn không thể ra khỏi 10 pháp giới. Hai bên không trụ liền thoát khỏi 10 pháp giới. Thế giới Tây Phương Cực Lạc là nhất chân pháp giới. Hễ là người giảng sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc, các vị phải nhớ kỹ, thoát khỏi 10 pháp giới. Cho nên cái pháp môn này gọi là pháp môn khó tin, thù thắng vô song. A-la-hán, Bích Di Phật, Bồ Tát Quyền Giáo chỉ là thoát khỏi lục đạo mà thôi, chưa thoát khỏi 10 pháp giới. Người niệm Phật là thoát khỏi 10 pháp giới. Như thế người này gọi là vào vô dư niết bàn rồi, tức là sanh tử niết bàn đều không trụ. Thiền tông nhị tổ Khả. Khả là tên của nhị tổ. Thiền sư Huệ Khả, nhị tổ của Thiền tông. Hỏi pháp an tâm. Người này cũng là tâm bất an, vấn đề lớn rồi. Vào lúc đó Đạt Ma đến Trung Quốc. Thiền tông do Đạt Ma truyền. Ở Trung Quốc, Ngài được xem là sơ tổ. Nếu như ở Ấn Độ đời đời truyền giao thì Ngài là đời thứ 28. Đến Trung Quốc thì Ngài là đời thứ nhất. Ở Trung Quốc gọi sơ tổ Thiền tông là Đạt Ma. Đạt Ma vào thời gian đó ở chùa Thiếu Lâm. Người trong chùa Thiếu Lâm cũng coi thường Ngài, cũng không có ai quan tâm đến Ngài. Bản thân Ngài cũng cứ ở trong thanh tịnh, hàng ngày ngồi xếp bằng xoay vào vách. Dù sao người ta cũng không quan tâm Ngài, Ngài cũng không quan tâm họ. Thiền sư Huệ Khả biết người này có công phu, không phải người bình thường, liền thỉnh giáo với Ngài. Nhưng mà Đạt Ma Ngài không quan tâm. Vào lúc đó là mùa đông, tuyết rơi. Ngài đứng ở dưới tuyết không chịu đi, cũng không quan tâm. Đứng rất lâu, mấy giờ đồng hồ vẫn mặc kệ Ngài. Cuối cùng Huệ Khả dùng dao chặt cánh tay của mình, cúng dường Đạt Ma. Chặt một cánh tay để cúng dường Đạt Ma. Đạt Ma mới hỏi chuyện: ông việc gì mà khổ như vậy? Tự mình đem cánh tay chặt rồi. Ông rốt cuộc là vì cái gì? Đây là chứng tỏ Ngài chân thành thỉnh Pháp, chứng tỏ thành ý của mình. Nếu như Ngài không có thành ý này, nói lời thành thật, Ngài cũng không thể khai ngộ. Cho nên tâm chân thành cầu Pháp có thể khai ngộ. Chúng ta cái tâm này không thành, cho nên nghe kinh, nghe nhiều năm như vậy cũng không khai ngộ. Không những không khai ngộ, càng nghe càng hồ đồ. Tâm không thành. Ấn Quang Đại Sư nói: một phần thành kính,
được 1 phần lợi ích. 10 phần thành kính được 10 phần lợi ích. Chúng ta đọc kinh, nghe kinh, dùng tâm chân thành để đọc, để nghe, liền có chỗ ngộ. Nếu như cái tâm này không thành, không thành là nghe kinh, đọc kinh vẫn khởi vọng tưởng, cái này là quyết định không có được lợi ích. Huệ Khả đã chân thành như thế. Đạt Ma hỏi Ngài: ông vì cái gì? Ngài nói: tâm con bất an, thỉnh giáo đại sư khai thị, dạy con làm thế nào an tâm. Tổ sư Đạt Ma nghe xong liền chìa tay ra: ông đem tâm ra đây, tôi an cho. Các bạn nhìn thấy hiện nay có rất nhiều bức tượng Đạt Ma, một tay chìa ra như thế này, chính là cái ý này. Chìa tay ra bảo Huệ Khả: ông đem tâm ra đây, tôi an cho. Đây chính là phương pháp dạy học của Ngài. Từ trong câu nói này, Huệ Khả hồi quang phản chiếu. Tìm tâm ở chỗ nào? Cho nên hỏi dặn lại Ngài một câu: tìm một hồi lâu, con tìm tâm rồi mà không thấy. Con tìm tâm của con tìm không ra, không biết tâm ở chỗ nào. Trong Kinh Lăng Nghiêm vừa mở đầu, 7 chỗ chứng minh là tâm. Tôn giả A Nan không thông minh bằng Huệ Khả. Bạn xem, Phật hỏi A Nan tâm ở đâu, A Nan vẫn tìm, vẫn ở trong, vẫn ở ngoài, ở khoảng giữa, tìm lung tung khắp nơi. Bạn thử xem là không thể sánh với Huệ Khả rồi. Huệ Khả khi vừa xoay trở lại tìm tâm, tìm không ra. Cái này cao siêu hơn A Nan nhiều rồi. Ngài nói ra câu nói này, Đạt Ma Ngài liền hỏi: ta đã an tâm cho ông rồi, ta an tâm cho ông xong rồi, hết việc rồi, tâm không thể được thì còn gì bất an chứ. Ngài từ trong câu nói này khai ngộ rồi, minh tâm kiến tánh. Từng địa vị phàm phu bỗng chốc liền chứng được quả vị Bồ Tát viên giáo sơ trụ. Viên sơ trụ là phá một phẩm vô minh, chứng một phần pháp thân, đã đến cái địa vị này. Vì thế pháp của Đạt Ma đã truyền cho Ngài rồi, đã trở thành nhị tổ thiệt tông. Bạn muốn hỏi xem Ngài dựa vào cái gì để làm nhị tổ vậy? Buông xả, không có gì khác. Buông xả mà thôi. Tại vì sao bạn không thể làm nhị tổ được vậy? Bạn buông không được. Vấn đề là ở chỗ này. Bạn chịu buông xả, bạn lập tức liền làm tổ sư rồi. Tại vì sao không buông được chứ? Thứ giữ bổn kinh vấn đáp chi ý chánh đồng. Cái này là ý nghĩa tương đồng với tôn giả hỏi. Thế Tôn trả lời: hội đắc liễu bất khả đắc, tắc an tâm cánh hỷ. Chữ hội này là thể hội. Bạn nếu như thật sự thể hội được rồi, hoàn toàn không thể được, thì tâm của bạn đương nhiên an rồi, còn có gì bất an chứ? Hay nói cách khác, tâm của chúng sanh sở dĩ bất an chính là bởi vì họ còn có một cái tâm. Tâm ở đâu? Sờ tìm tâm ở chỗ nào? Thế thì làm sao được chứ? Cái tâm đó của bạn làm sao có thể an? Hiện nay nhà khoa học biết rồi, quả tim là không phải, không có tác dụng. Não hiện nay cho rằng có thể tư duy, tưởng tượng là não, cũng là sai. Cái tìm tâm hoàn toàn không thể được này là thật. Đây là chân tướng sự thật. Quả thật là hoàn toàn không thể được.
Ở trong cửa Phật có một số người tranh luận. Phật nói căn, 6 căn, biểu hiện ra bên ngoài gọi là phù trần căn. Cái thực sự khởi tác dụng gọi là thắng nghĩa căn. Có một số người cho rằng thắng nghĩa căn có lẽ là người hiện nay chúng ta gọi là hệ thống thần kinh, bộ não thần kinh, đảm nhiệm việc khởi tác dụng. Loại cách nói này vẫn là vọng tưởng như cũ. Vì sao vậy? Thông thường đồng tu có lẽ có người nghe nói qua linh hồn xuất khiếu. Cái việc này cũng là sự thật. Xuất khiếu chính là rời khỏi cái thân thể này. Ở trong mật tông Tây Tạng, loại sự việc này là rất bình thường. Linh hồn của con người lìa khỏi thân thể. Cái thứ lìa khỏi thân thể đó, đó là thắng nghĩa căn. Thế nó lìa khỏi rồi, thần kinh chúng ta có phải đã đi rồi hay không? Đều không còn nữa sao? Thần kinh vẫn còn. Có thể thấy hệ thần kinh này không phải thắng nghĩa căn, là phù trần căn. Phù trần căn là tịnh sắc căn. Mắt thường chúng ta không thể nhìn thấy, người có định công nhìn thấy. Vậy là chứng tỏ thắng nghĩa căn mà Phật nói tuyệt đối không phải là vật chất, tuyệt đối không phải hệ thống thần kinh. Đây là điều chúng ta cần hiểu rõ. Người chết rồi, thần thức lìa khỏi cơ thể, là cái căn đó lìa khỏi cơ thể, họ lại đi đầu thai tiếp, cũng là thắng nghĩa căn. Cho nên người sau khi chết rồi, họ vẫn còn vọng tưởng phân biệt chấp trước, nó chưa lìa khỏi. Người sau khi chết rồi, thần kinh của họ cũng không có thiếu một sợi nào. Hiện nay giải phẫu họ ra thử xem, một sợi cũng không thiếu. Từ đó chứng minh hệ thống thần kinh vẫn là thuộc về phù trần căn, không phải thắng nghĩa căn. Tịnh sắc căn mà Phật nói trong kinh không phải cái này. Điều này chúng ta nhất định phải nhận thức rõ ràng. Mời xem kinh văn dưới đây. Tu Bồ Đề, Bồ Tát vì lợi ích nhất thiết chúng sanh, ưng như thị bố thí. Như thị chính là quyết định, không được trụ tướng. Trụ tướng là không phải Bồ Tát, là không phải Bồ Tát tu bố thí rồi. Phát Bồ Đề tâm sở vi hà sự, vì lợi ích nhất thiết chúng sanh nhỉ. Chúng ta học Phật, hành Bồ Tát đạo là vì cái gì? Ở trong tứ hoàng thệ nguyện, điều thứ nhất, chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Chúng ta vì chính là vì cái này. Ở trong Pháp Đại Thừa đã phát cái tâm này rồi. Tùy lúc tùy nơi, ở trong mỗi niệm đều muốn lợi ích tất cả chúng sanh. Chúng ta mặc áo vì lợi ích tất cả chúng sanh. Chúng ta ăn cơm cũng vì lợi ích tất cả chúng sanh. Vì sao vậy? Ta cái thân thể này muốn vì tất cả chúng sanh phục vụ. Dưỡng cái thân thể này chính là vì lợi ích tất cả chúng sanh mà dưỡng thân.
Không vì tất cả chúng sanh. Cần cái thân thể này làm gì? Chúng ta mỗi ngày đọc tụng nghiên cứu kinh luận là để chuẩn bị tương lai diễn giảng kinh luận. Tất cả là vì lợi ích tất cả chúng sanh, giúp đỡ tất cả chúng sanh phá mê khai ngộ. Cái thân thể này là công cụ, là làm cái việc này. Đây chính là chứng tỏ niệm niệm đều là vì lợi ích tất cả chúng sanh, không phải vì lợi ích bản thân, không có mình. Nhược bất bố thí giữ chúng hạ ích. Chúng ta ngày nay bản thân mặc áo ăn cơm, có phải là bố thí tất cả chúng sanh hay không? Phải. Nếu như bạn thật sự là phát cái tâm này, dùng trí huệ của ta, dùng sức lao động của ta, dùng cơ thể của ta, vì tất cả chúng sanh phục vụ, giúp đỡ tất cả chúng sanh phá mê khai ngộ, liền khổ được vui, thì bạn hôm nay mặc áo ăn cơm đều là bố thí chúng sanh. Vì sao vậy? Tôi đem thân tâm của tôi đều bố thí hết rồi. Đem trí huệ năng lực, thân thể của tôi hoàn toàn đều bố thí hết. Y thực, chỗ ở, đi lại là để dưỡng cái thân này. Cái thân thể này bố thí ra hết rồi. Nếu như không có phát tâm này, nếu như không có phát tâm này, mặc áo ăn cơm là tự tư tự lợi. Tâm Bồ Tát cùng với tâm luân hồi chỉ ở một niệm giác mê. Giác vì tất cả chúng sanh, mê vì mình. Vì mình, vì gia đình của mình, vì cái đoàn thể nhỏ của mình, đều là mê. Cho nên nếu không bố thí, không chịu bố thí, thì có lợi ích gì cho chúng sanh chứ? Cố vì lợi ích nhất thiết chúng sanh, ưng như thị bố thí. Giống như hôm nay chúng ta ở nơi đây giảng kinh, mỗi một bài chúng ta ở đây đều có ghi âm, ghi hình. Và những băng từ này rất nhanh chóng được lưu truyền đến rất nhiều quốc gia, khu vực. Có một số đồng tu sau khi có được, dựa theo băng từ này đem nó biến thành văn tự. Các vị hiện nay xem bản kinh này, loại văn tự này là từ trong máy tính làm ra, không ngủ không nghỉ. Không ít người làm việc đến nửa đêm, 2-3 giờ sáng. Họ đây là bố thí. Họ cái này là lợi ích tất cả chúng sanh. Họ không vì bản thân. Họ là vì hy vọng tất cả chúng sanh đều có thể đạt được lợi ích của Phật Pháp. Hy sinh giấc ngủ của mình, hy sinh thời gian vui chơi giải trí của mình. Những người này đều là cư sĩ tại gia, còn phải đi làm việc. Sau khi ta ca trở về, liền làm công việc này. Các bạn hiện nay có không ít người xem được biết bao nhiêu những tư liệu này, đều là do họ làm. Những người này đều hành Bồ Tát Đạo, phát tâm Bồ Đề, hành Bồ Tát Đạo. Vậy đây là nêu một thí dụ. Cái gì là tâm Bồ Đề? Cái gì là đang hành Bồ Tát Đạo? Có thể thấy thật sự phát tâm Bồ Đề, hành Bồ Tát Đạo, không nhất định phải xuất gia, không nhất định phải ở đạo tràng, tại nhà cũng có thể làm được.
Cái tâm đó không phải vì lợi ích bản thân, là vì lợi ích tất cả chúng sanh. Mình bỏ sức, còn phải bỏ tiền của. Máy vi tính là họ tự mình mua, tốn điện họ phải bỏ tiền. Mọi thứ là họ tự mình bỏ tiền bỏ sức ra làm. Họ cũng không có cần danh, tên gì họ cũng không nói, danh lợi đều không cần. Thật sự đang vì lợi ích chúng sanh, lợi ích tất cả chúng sanh. Thử trung thị lệnh, ly năng thí sở thí, đặng tướng bố thí, nhất thiết chúng sanh, phước huệ song tu, triển chuyển lợi ích, giai tri ly nhất thiết chư tướng, thành Bồ Tát, thành Phật, như thị bố thí, thị vi chân thực lợi ích. Lợi ích chân thật là bản thân họ được. Bản thân họ ở trong cái này tu phước, tu huệ. Họ dùng tinh thần của họ, thể lực của họ, dùng tiền bạc của họ làm những công việc này vì tất cả chúng sanh. Đây là tu phước. Tập trung toàn bộ để làm cái công việc này, thâm nhập kinh tạng. Tâm họ là thanh tịnh, là duy nhất. Ở trong đây có định, có huệ. Cho nên đây là phước huệ song tu. Tìm cách lợi ích đó là vô cùng rõ rệt. Tác phẩm sau khi làm ra rồi, phân chia tặng cho rất nhiều quốc gia khu vực. Tìm cách lưu thông, lợi ích vô biên. Giai tri ly nhất thiết chư tướng. Họ biết không chấp tướng, không vì bản thân, cho nên thành tựu của họ là Bồ Tát đạo, Bồ Tát hạnh. Dùng công đức đó hồi hướng cầu sanh tịnh độ, nhất định tăng cao phẩm vị. Hầu hết người niệm Phật cầu sanh tịnh độ, cái phương pháp này cũng có thể cầu sanh tịnh độ. Tâm tánh hướng về tịnh độ, không có nghĩ đến danh vọng lợi dưỡng của thế gian này, không hề mong nghĩ phước báo hữu lậu của thế gian này, không nghĩ cái này. Chỉ là dùng công đức này hồi hướng cầu sanh tịnh độ. Cho nên cái này là lợi ích chân thật. Cái này là đang tu lục độ, Bồ Tát như lý như pháp chân thật. Là hạnh bố thí, xả kỹ, lợi tha. Không chỉ là xả tài, giống như vừa mới nói, xả thời gian của họ. Họ có thời gian nghỉ ngơi mà họ không đi nghỉ ngơi, họ đến làm cái việc này, vào trong cái đạo tràng này để làm việc tình nguyện. Đây là bố thí nội tài. Xả thể lực của mình, xả thời gian của mình, xả tinh thần của mình. Có biết bao nhiêu việc cũng cần phải dùng trí huệ. Bố thí nội tài hoàn toàn. Nếu như việc cần mình bỏ tiền ra, đó chính là ngoại tài. Nội tài thấy đều bố thí rồi. Trong Phật Pháp, không những bố thí là lợi tha, mà tất cả pháp hành chỉ có một tông chỉ, đều vì lợi tha.
Trì giới là lợi ta, vì tất cả chúng sanh làm nên tấm gương tốt về tuân thủ phép tắc. Đó chính là lợi ta. Tại sao tất cả mọi việc ta đều phải làm thật quy củ, theo khuôn phép như vậy, làm cho người khác xem. Hiện nay cái xã hội này, người không tuân thủ phép tắc rất nhiều. Không muốn tuân thủ phép tắc, cái quan niệm này cũng nhiều, cũng nghiêm trọng rồi. Chúng ta đặc biệt phải làm nên tấm gương tuân thủ phép tắc cho mọi người xem. Trì giới là lợi sinh, nhẫn nhục cũng là lợi sinh. Không những có thể bảo toàn công đức của mình, mà còn làm cho người khác xem. Người thế gian, việc rất nhỏ cũng mất kiên nhẫn, cũng không thể nhẫn. Chúng ta làm sao dạy họ đây? Trước tiên phải làm gương cho họ xem. Khuyên người ta nhẫn nhục ngoài cửa miệng là không được. Bản thân anh còn không thể nhẫn được, anh còn khuyên người ta, họ sẽ không tiếp nhận. Bản thân chúng ta trước tiên phải làm được. Tinh tấn thiền định, bát nhã mọi thứ, bản thân chúng ta trước tiên phải làm cho được. Làm nên tấm gương cho bạn xem. Tôi không gạt bạn, tôi không phải làm không được mới bảo bạn, tôi đã làm được rồi. Cho nên tu học Phật Pháp, tâm Bồ Tát, hạnh Bồ Tát, trước tiên tu, trước tiên mình làm được, sau đó mới khuyên người khác. Đây là lợi ích tất cả chúng sanh chân thật. Trong Kinh Vô Lượng Thọ nói, huệ dĩ chúng sanh chân thật chi lợi. Cách tu nó là như vậy. Bản thân không thể làm nên tấm gương tốt cho chúng sanh, chỉ nói cửa miệng, nói nghe hay đi nữa, thì hiệu quả thu được rất hữu hạn, không thể khiến người ta sinh khởi niềm tin. Bản thân nhất định trước tiên làm nên tấm gương cho mọi người xem. Thế Tôn đã làm nên tấm gương tốt cho chúng ta. Kinh Kim Cang vừa mở đầu đã thị hiện. Chư Bồ Tát, chư A-la-hán, người nào cũng là tấm gương tốt của chúng ta. Các vị nếu như niệm Kinh Di Đà, phần trước Kinh Di Đà đưa ra danh sách 16 vị tôn giả, vị nào cũng là tấm gương cho xã hội chúng ta. Đủ để dạng người, thân phận khác nhau, các ngành các nghề trong xã hội này của chúng ta đều có một tấm gương tốt có thể học tập, có tấm gương tốt đang hiện hữu. Có thể thấy Phật Pháp không phải chỉ nói suông, thật sự là làm được. Điều này đáng để chúng ta suy nghĩ, đáng để chúng ta phản tỉnh. Chúng ta biết mình cần phải học tập như thế nào, tu như thế nào. Bổn kinh chủ chỉ tại ư vô trụ, vô trụ chi chỉ tại ư khiển chấp phá ngã. Nhi xả kỹ lợi tha, hữu khiển chấp phá ngã. Chi khoái đạo lợi phủ giả, cố ư quán tuệ tắc phát huy vô trụ. Ư hành trì tắc độc cử bố thí, quán hành nhị môn tương ưng tất thành. Kinh văn giảng đến chỗ này là một đoạn lớn. Tổng kết cho chúng ta phần
vô trụ bố thí. Đặc biệt là Thế Tôn ở trên kinh này không ngừng khuyến khích chúng ta nên như thế mà bố thí. Nói đến tông chỉ chủ yếu của bộ kinh này, mọi người đều biết. Tông chỉ chính là vô trụ. Vô trụ chính là tất cả đều không chấp trước. Không những không được chấp trước có, mà không cũng không được chấp trước. Chấp trước có không thể ra khỏi tam giới. Chấp trước không cũng không thể ra khỏi tam giới. Chúng sanh ở trời tứ không, trong tam giới là chấp trước không, đến bên đó để thọ sanh, cho nên đều không thể ra khỏi tam giới. Vì thế Phật ở chỗ này dạy chúng ta không trụ hai bên có không. Tại vì sao phải không trụ vậy? Phần trước Phật đã nói, nếu Bồ Tát có tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả, tức chẳng phải Bồ Tát. Bồ Tát cũng là chúng sanh, là chúng sanh giác ngộ. Đại sư Huyền Trang khi phiên dịch nó là giác hữu tình, là chúng sanh hữu tình đã giác ngộ. Điểm khác với chúng ta là bất giác. Chúng ta là chúng sanh mê hoặc điên đảo. Bồ Tát là chúng sanh giác ngộ. Như thế, hay nói cách khác, tiêu chuẩn của giác cùng bất giác là dựa theo Kinh Kim Cang để nói, chính là chấp tướng cùng không chấp tướng. Nếu như bạn chấp bốn tướng thì bạn chưa giác ngộ, bạn là phàm phu, bạn không phải Bồ Tát. Nếu như lìa bốn tướng rồi, thế bạn đúng là Bồ Tát. Cho nên tiêu chuẩn giữa Bồ Tát cùng phàm phu trên Kinh Kim Cang, nó thật ra chính là tiêu chuẩn của giác cùng bất giác. Chúng ta tự mình suy nghĩ, mình có giác ngộ hay chưa? Vẫn chấp trước như cũ, còn thị phi nhân ngã. Người này chưa giác ngộ, còn chấp trước, còn lợi hại được mất. Thì đây là phàm phu đích thực, một chút cũng không giả, chưa giác. Đương nhiên Phật ở trên kinh nói thì nghe dễ, chúng ta làm nhất định thật sự không dễ dàng. Hiện nay nếu muốn lìa tướng bắt tay làm từ đâu? Phật ở chỗ này nói cho chúng ta biết, khiển chấp phá ngã. Đem chấp trước, khiển là lìa khỏi tất cả chấp trước, đem tướng ngã phá sạch. Thế thì bạn đã thực sự giác ngộ rồi. Lìa tướng phá ngã, cái này bắt tay làm từ đâu vậy? Phật ở chỗ này dạy chúng ta xả kỹ lợi tha. Cái phương pháp này
là phương pháp vô cùng xảo diệu thù thắng ở trong pháp Đại Thừa, cao siêu hơn tiểu thừa quá nhiều. Người tiểu thừa pháp chấp ngã, dụng công rất cực khổ. Phật ở trên kinh đã nêu ra một thí dụ, như đoạn dòng thác dài 40 dặm. Cái dòng thác lũ đó, cái dòng thác này bao lớn vậy? 40 dặm. Chúng ta vẫn chưa nhìn thấy, chưa có nhìn thấy thác nước lớn như vậy. Nếu muốn tức khắc đem nó cắt đứt, khiến dòng nước này không chảy, các vị thử nghĩ xem, việc này khó khăn cỡ nào. Phật thí dụ chúng sanh phá ngã chấp là khó cỡ như vậy. Ở trong pháp Đại Thừa có biện pháp xảo diệu. Cái biện pháp xảo diệu này phải thực sự làm mới được. Chúng ta không thực sự làm thì cái biện pháp này nói ra cũng là vô ích. Cái phương pháp này là gì vậy? Bảo chúng ta khởi tâm động niệm, không nên nghĩ đến bản thân, nghĩ đến tất cả chúng sanh. Nghĩ như vậy, thời gian lâu rồi thì ngã sẽ quên đi. Ở trong mỗi niệm đều vì lợi ích tất cả chúng sanh, đều là vì hoằng dương Phật Pháp. Tất cả nghĩ gì Phật Pháp, nghĩ gì chúng sanh. Lâu ngày dày tháng, ngã chấp không cần phá mà tự nhiên sẽ không còn nữa. Cái phương pháp này tuyệt diệu vô cùng. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.